Julie Trần một lần nữa xin thanh nói kính chào quý khán thính giả của Clip Sài Gòn TV trong chương trình Kien Thuc Y Khoa Gia Đình và Xã hội. Cách đây vài tháng quý vị đã được nghe Phó Thị trưởng thành phố Garden Grove anh Phat Bui đã trình bày cho chúng ta những dữ kiện mà quý vị có thể được xây thêm một phòng ở nhà của quý vị nếu quý vị hội đủ điều kiện. Và ngày hôm nay một lần nữa với sự góp mặt của Phó Thị trưởng thành phố Garden Grove anh Phat Bui, bên cạnh đó là ông Lee Marino là Planning Manager sẽ cùng với chúng tôi đi theo những cái tiến trình xây cất như thế nào, phải không thưa anh Phat? Vâng, thưa quý vị, qua cái chương trình vừa rồi thì chúng tôi đã nhận được rất nhiều điện thoại của quý đồng hương hỏi về vấn đề xây thêm căn nhà phụ trội, căn nhà thứ hai trong khu đất của mình như thế nào. Thì vì vậy mà ngày hôm nay chúng tôi rất là vui là được mời được ông Lee Marino, ông là giám đốc của bên planning, tức là bên hoạch định kế hoạch cho vấn đề xây dựng nhà cửa, để ông trình bày rõ cái thủ tục xây cất như thế nào và những cái điều kiện gì thành phố đòi hỏi để mà khi quý vị muốn xây thêm một căn nhà phụ trội. Thì Lee, can you talk us starting with people who want to build a second home or convert a existing living space, garage, for example? What do they need to do to start the process? Okay, so to start the process. So what happens is the first thing to do would be to come into the planning department at City Hall, and we can help you through the process, but there's a form that you would have to fill out, and it includes all the instructions as far as sets of plans that you have to submit, how many sets of plans, including structural plans, and the plans usually consist of site plans, floor plans, and building elevations. But before you start any of that, our suggestion is you come into City Hall and you actually talk to one of the planners, because what we can do is we can walk you through what are the requirements as far as how large you can go, 800 square feet, what's the size of your piece of property, what your lot coverage is. You have to have setbacks, you have 5-foot setbacks, 20-foot setbacks, and lot coverage requirements. If you're required to have parking, what the parking requirements are. And so the first step would be to come into the City Hall and actually talk to one of the planners. And we always have a planner available. Dạ, thưa ông Lee trình bày chúng ta biết rằng là cái cách mà hay nhất là quý vị trước khi mà mướn kiến trúc sư hay là vẽ kia đó là đến thành phố Garden Grove, đến cái counter ở ngay trên lầu 1 đó. Quý vị đến đó, quý vị nói chuyện với những người planner của thành phố thì họ sẽ hướng dẫn cho quý vị. Thì cái thủ tục xin giấy phép đó, nó cũng không có phải là quá khó khăn. Quý vị cần phải điền một vài số giấy tờ. Một trong những cái điều đó là quý vị phải đồng ý là sẽ ra để ghi vào cái hồ sơ ở nhà ở quận Hạt đó, quận Cam đó, là chúng ta sẽ, cái người mà chủ nhà sẽ phải ở một trong những cái căn nhà ở ngay trên khu đất, còn cái căn nhà thứ hai chúng ta sẽ cho thuê, hoặc là ở căn nhà thứ hai và cho căn nhà đầu cho thuê. Thứ hai là tùy theo cái diện tích của lót đất của chúng ta, họ sẽ hướng dẫn chúng ta là chúng ta xây được tối đa như thế nào và tối thiểu như thế nào, thì họ sẽ hướng dẫn cho nó hết. Và họ sẽ cho nó biết chúng ta phải vẽ 3 cái loại bản vẽ, là cái floor plan cho biết là cái nhà mới hay là cái khu mà chúng ta convert nó nằm như thế nào so với nhà cũ, và cái nhìn front view, tức là cái nhìn chính diện từ ngoài nhìn vô nó như thế nào, và cái elevation, tức là cái độ cao thấp của căn nhà như thế nào. Thì đến thành phố sẽ hướng dẫn quý vị rất là tận tình, để khi quý vị nắm rõ rồi, quý vị đưa về nhờ những cái nhà thầu hay nhờ kiến trúc sư vẽ cho quý vị, thì họ biết, quý vị biết rõ, thành ra họ phải làm đúng theo ý quý vị, chứ họ không có thể vẽ quý vị chạy vòng vòng. Lee, I also received a phone call from a resident asking me about they have before illegally convert a garage into a living space so that they can rent it out. And they got a letter from the city saying that it's illegal, they have to demo it. So they are very worried. They asked me, what should they do? I told them about the program for ADU, and I'm telling them that no worry, the city understand, and as long as it's being done according to safety code, and we come out and inspect it, so they need to come to the city. There will be no penalty. They can come to the city. We will help them and walk them through the application process. Can you tell us a little more about what do those people who already convert their garage illegally, what can they do? Good question. That's a very good question, because we do have that a lot. And so my suggestion is
come in with your plans, immediately come in. Once you get that letter, come to the planning department. And then what we can do is we can walk you through the type of plans that you'd have to submit. You're going to need to bring in a site plan. You're going to need to bring in a floor plan. And so then we can look at right away, is it going to conform to the code requirements for an ADU? If it does, then what we're going to have you do is work with the building department on any type of plans that they may have to submit, or you may have to submit. If it doesn't quite meet the requirements, then we're going to walk you through on how you have to modify the building in order to meet those requirements. And most of the time there are ways that we can get it to work. It may not be exactly the way you want it, but we can come up with something close. There are, although I do have to say, there are those times when no matter what we do, the way it's done, it just doesn't meet code. And then you read, yeah. Yes. Basically. Vâng, thưa quý đồng hương, ông Lee Moreno đã giải thích, và điều này đều quý vị thấy chính cái người nhân viên của thành phố giải thích, thành ra quý vị phải yên tâm là thành phố sẽ không có phạt quý vị, mà sẽ cố gắng làm việc quý vị để giúp đỡ quý vị tối đa. Đó thì thông thường đó là khi một quý vị xây như vậy thì mong rằng là khi lúc xây đó chúng ta xây đúng theo cái safety code, tức là cái luật an toàn đó. Thì nếu mà trong trường hợp như vậy thì chúng ta không có phải sửa đổi gì nhiều hết. Trong cái trường hợp mà nó không có được đúng cái luật an toàn đó thì có thể chúng ta phải sửa đổi một chút đỉnh, và nhân viên sẽ tìm những cái cách mà creative, tức là cái sáng tạo để mà giúp cho quý vị sửa đổi cho nó đỡ tốn kém nhất mà nó vẫn đúng với lại cái tiêu chuẩn an toàn, và sau đó quý vị sẽ có được cái căn nhà gara hay là cái căn nào mà sửa đổi mà có hợp lệ. Chỉ có những trường hợp nào hiếm hoi lắm là dù cho làm cách nào đi nữa cũng không thể nào mà đúng cái luật an toàn được, thì lúc đó chúng ta mới phải có nhiều cái sự sửa đổi mà nó nhiều hơn một chút. Thì quý vị yên tâm là chúng ta có thể cứ mạnh dạn đến thành phố sẽ không có phạt quý vị, mà không những vậy còn tìm cách để mà giúp quý vị làm sao để mà cái chỗ của chúng ta nó thành ra an toàn và được cái giấy phép. I'm sorry, and I have a question. In regards to the property owner, in order for them to either additional or convert or remodel, do they need to bring any type of deed or any type of paperwork that they own the house, or any legal paperwork that showing that this is a deed, and after all that additional, it will add on to the deed later on. Before you answer that question, we need to go into the commercial real quick, and then we'll come back with your answer. Thưa quý vị, trước khi ông Lee trả lời thì xin phép quý vị cho chúng tôi vào phần quảng cáo của các cơ sở bảo trợ cho Little Saigon TV.